Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với tất cả các bạn hai món nấm ăn rất là ngon. Món này chúng ta có thể làm để ăn vặt, ăn với cơm đều được. Một món màu nâu đỏ y như thịt xông khói, một món thì giòn rụm ăn rất là cuốn. Bây giờ mời các bạn vào bếp cùng mình nha. Món đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây là 2 cây nấm đùi gà cỡ vừa. Mình cắt phần đầu này đi cho giống miếng thịt, các bạn có thể để lại nha. Tỉa tót một chút cho hai phần đầu tròn lại, nhìn món ăn sẽ đẹp mắt hơn. Bây giờ thì mình sẽ nêm gia vị vào chảo nhé, bao gồm là 4 thìa canh nước tương, 2 thìa canh đường, 1 thìa canh dầu hào, 2 thìa canh dầu ăn. Thêm vào 100ml nước để mình kho nhé. Trộn đều gia vị lên. Sau đó thì đặt 2 cây nấm vào. Cắt thêm một chút ớt nếu các bạn thích ăn cay nha. Bật bếp đun cho tới khi sôi thì hạ nhỏ lửa. Mình sẽ lăn qua lăn lại một chút. Sau đó thì đậy vung lại. Mình gọi món này là món nấm kho nước tương hoặc là nấm om tương. Trong quá trình kho thì thỉnh thoảng mở vung ra, lật lại cây nấm để cho nấm được đều gia vị và lên màu đều hơn. Cứ kho như vậy trên lửa nhỏ cho tới khi phần nước cạn sánh sệt lại là được. Lúc cuối thì mình hãy lật và đảo nhiều một chút cho nấm lên màu đẹp hơn. Để nguội một chút, sau đó thì dùng dao cắt nấm thành từng lát mỏng. Khi cắt ra rồi thì phần nấm bên trong vẫn trắng mềm mọng nước, nhưng rất ngấm gia vị nha. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món nấm kho nước tương. Nhìn rất là giống thịt nguội hoặc là thịt xông khói đúng không? Món này ăn với cơm thì rất là hợp và hương vị thì rất là ngon kiểu Nhật. Nấm ăn vẫn giòn. Bây giờ mình sẽ đến với món tiếp theo nhé. Mình vẫn chuẩn bị ở đây là 2 cây nấm đùi gà. Sau đó mình sẽ đem luộc chín khoảng 5 phút. Sau 5 phút thì mình vớt ra và để nguội hẳn. Bây giờ mình sẽ dùng dao lạng mỏng theo hình xoắn ốc dọc thân cây nấm để tạo thành một miếng mỏng bản to như thế này. Nếu là nấm sống thì rất là khó để cắt như thế này nha. Vì vậy chúng ta cần phải luộc chín trước. Mình khía nhẹ lớp bên trong theo hình caro để ngấm gia vị tốt hơn. Sau đó thì thấm bớt nước cho khô nhé. Bây giờ mình ướp trên mỗi mặt rắc lên một chút hạt nêm và một chút hạt tiêu xay. Dùng tay xoa đều. Tiếp theo mình chuẩn bị ở đây là 50g bột chiên giòn. Đổ vào khoảng 70ml nước. Không có cốc đông thì các bạn có thể đổ nước vào từ từ, trộn cho tới khi bột đặc sánh như thế này là được. Mình chuẩn bị thêm một chút bột chiên xù. Trước khi áo bột thì mình sẽ lấy một miếng bánh tráng, làm ướt một mặt. Sau đó thì úp mặt ướt xuống thớt, đặt miếng nấm vào gập lại cho kín. Cách này giúp cho nấm áo bột tốt hơn và giòn hơn rất nhiều. Bây giờ mình sẽ áo lên một lớp bột chiên giòn. Sau đó phủ lại một lớp bột chiên xù. Dùng tay xoa đều và ấn nhẹ để cho bột chiên xù dính chắc hơn nha. Sau đó thì đem chiên trên chảo dầu đã nóng già nhé. Mình để lửa mức trung bình nhỏ. Các bạn cứ thế chiên đều các mặt cho tới khi vàng giòn là được. Đó, miếng nấm rất là giòn, rất là ngon luôn. Dùng dao cắt ra thành từng miếng vừa ăn. Nhìn rất là giống thịt chiên xù đúng không? Mình sẽ ăn thử nha.
Món này mình sẽ ăn chấm kèm với tương ớt nhé. Chúng ta có thể ăn với cơm hoặc là ăn vặt đều được. Phần nấm bên trong thì vẫn còn mọng nước, bên ngoài thì lại rất giòn. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm hai món nấm ngon đơn giản. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh nhé. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video tiếp theo.